Đã là tam quốc thì phải có bí kíp tam quốc chiến thuật đúng không chú Công? Lục tung tam quốc có hàng loạt trận pháp 3x3 đa dạng và khắc chế lẫn nhau. Mỗi tướng có một điểm mạnh khác nhau về công vật lý, hỗ trợ phòng ngự hay là công phép thuật. Game còn có hệ thống trang bị đồ sộ, thần binh ra trận thay đổi cục diện. Chúa công hoàn toàn có thể bày mưu tính kế, lấy yếu thắng mạnh đó nha. Tính chiến thuật của game còn được đặt nặng trong những màn PvP, công thành chiếm đất và đấu liên minh. Đây đều là những chiến trường VK liên server kịch tính để cho các chúa công trổ tài điều binh khiển tướng. Tải ngay Lục Tung Tam Quốc trên App Store và chơi ngay H5 trên trang chủ lục tung.vplay.vn.